Quý cô chú có bao giờ nghĩ rằng ly nước ấm mình uống mỗi sáng, thứ được xem như bùa hộ mệnh cho sức khỏe suốt mấy chục năm qua, lại có thể chính là nguyên nhân khiến bao tử mình yếu dần từng ngày không? Nghe thì khó tin, nhưng sự thật là rất nhiều người trên 60 tuổi đang vô tình làm tổn thương dạ dày chỉ vì uống nước sai cách mà không hề hay biết. Điều đáng sợ nằm ở chỗ, bao tử không kêu cứu liền, nó chịu đựng âm thầm. Hôm nay chỉ là đầy bụng, ngày mai ở chua nhẹ, vài tháng sau là nóng rát, ăn không ngon, ngủ cũng không yên. Và thủ phạm đôi khi không phải món ăn, không phải tuổi tác, mà chính là ly nước ấm mình tin là đang giúp cơ thể khỏe hơn. Quý cô chú thử nghĩ xem, nếu mỗi sáng mình đang vô tình làm bao tử bị sốc nhiệt, bị kích ứng, hoặc phải tiếp xúc với hóa chất từ chai nhựa kém chất lượng, thì chuyện gì sẽ xảy ra sau 5-10 năm nữa? Tôi hiểu cảm giác của quý cô chú khi đã cố gắng sống điều độ, ăn uống cẩn thận, mà dạ dày vẫn không chịu yên. Nhưng tin tôi đi, vấn đề không nằm ở chỗ quý vị làm chưa đủ, mà là mình đang làm sai ngay từ bước đầu tiên của buổi sáng. Và tin vui là, chỉ cần chỉnh lại đúng cách, bao tử hoàn toàn có thể nhẹ nhõm hơn từng ngày. Trong nội dung này, tôi sẽ trao cho quý cô chú nguyên tắc 4 đúng cực kỳ đơn giản, giúp biến ly nước buổi sáng từ kẻ âm thầm gây hại trở thành người bạn thật sự của dạ dày, hỗ trợ phục hồi tự nhiên, giảm trào ngược, bớt nóng rát và ăn uống dễ chịu hơn. Quý cô chú nên ở lại xem tiếp, vì tôi sẽ chỉ rõ 3 kiểu uống nước rất nhiều người trên 60 tuổi đang làm mỗi ngày, nhưng lại đang bào mòn lớp bảo vệ của bao tử, và bật mí cách uống nước thông minh giúp hạn chế thức giấc giữa đêm để ngủ sâu hơn mà không phải chạy vào nhà vệ sinh liên tục. Ngay bây giờ, mời quý cô chú cùng tôi bắt đầu từ điều căn bản nhất. Vì sao sau một đêm dài, cơ thể, nhất là dạ dày, lại khao khát nước đến như vậy, giống như mảnh đất khô hạn chỉ chờ đúng cơn mưa thì mới hồi sinh? Quý cô chú có để ý không? Ngay khi vừa tỉnh giấc, cơ thể mình thường rơi vào trạng thái mệt mỏi, khô miệng, đầu óc lơ mơ như chưa thật sự khởi động. Nguyên nhân rất đơn giản nhưng ít người nghĩ tới. Sau một đêm ngủ dài 7-8 tiếng, cơ thể đã mất đi một lượng nước đáng kể, giống như mảnh đất vừa trải qua nhiều giờ nắng hạn mà chưa được tưới tắm. Trong lúc mình ngủ say, nước vẫn liên tục hao hụt qua hơi thở, mồ hôi và các hoạt động trao đổi chất âm thầm bên trong. Trung bình, cơ thể có thể mất từ nửa lít đến gần 1 lít nước chỉ sau một đêm. Chỉ cần thiếu khoảng 1-2% lượng nước cần thiết thôi, quý vị đã có thể cảm thấy uể oải, giảm tập trung và kém tỉnh táo rõ rệt. Vậy, điều gì sẽ xảy ra nếu lúc này quý vị uống một ly nước ấm? Trước hết, ly nước ấm buổi sáng giống như nguồn nước tiếp sức tức thì cho toàn bộ cơ thể. Khi quý vị uống khoảng 200 đến 300 ml nước ấm, dòng nước ấy nhanh chóng hòa vào máu, giúp máu loãng hơn, chảy mượt mà hơn sau nhiều giờ chậm lại. Chỉ ít phút sau, quý vị sẽ thấy môi bớt khô, đầu óc sáng sủa hơn, người nhẹ ra. Đó là dấu hiệu cơ thể đang thở phào vì được bù nước đúng lúc. Không chỉ vậy, dạ dày và ruột cũng đang rất cần ly nước này. Sau một đêm nghỉ ngơi, hệ tiêu hóa thường hoạt động chậm, còn sót lại nhiều cặn bã từ hôm trước. Nước ấm lúc này đóng vai trò như một dòng nước sạch, nhẹ nhàng đánh thức dạ dày, kích thích ruột co bóp trở lại và hỗ trợ đẩy chất thải ra ngoài. Các nghiên cứu cho thấy, chỉ cần uống khoảng 200 ml nước ấm gần với nhiệt độ cơ thể, nhu động ruột có thể được kích hoạt sớm hơn rõ rệt. Với quý cô chú hay bị táo bón, đây chính là thói quen nhỏ nhưng mang lại hiệu quả rất lớn cho việc đi ngoài buổi sáng. Ly nước ấm ấy còn có tác dụng làm ấm toàn thân và bôi trơn xương khớp. Khi nước ấm đi vào, các mạch máu giãn nhẹ, giúp máu lưu thông tốt hơn đến tay chân. Những ai thường thấy tê bì, cứng khớp khi vừa ngủ dậy sẽ cảm nhận rõ ràng các khớp mềm ra, dễ cử động hơn chỉ sau một thời gian ngắn. Đặc biệt, nước ấm còn giúp kích hoạt quá trình trao đổi chất, có thể tăng lên đáng kể trong khoảng 1 giờ sau khi uống. Riêng với dạ dày, nước ấm giúp làm dịu niêm mạc, trung hòa bớt lượng axit dư thừa, từ đó giảm cảm giác nóng rát, ợ chua hay cồn cào khó chịu vào buổi sáng. Chỉ với một ly nước đơn giản, cơ thể và bao tử đã sẵn sàng bước vào ngày mới nhẹ nhàng và tràn đầy sinh lực hơn. Nước ấm mang lại nhiều lợi ích là vậy,
Nhưng có một sự thật ít ai ngờ tới. Chỉ cần uống sai cách, ly nước tưởng chừng như thuốc bổ này lại có thể âm thầm trở thành thứ làm hại dạ dày mỗi ngày. Rất nhiều quý cô chú uống nước ấm với mong muốn giảm đau bao tử, ngủ ngon hơn, nhưng càng uống lại càng bị trào ngược, côn trào, thậm chí viêm loét nặng thêm. Nguyên nhân không nằm ở nước ấm mà nằm ở cách mình uống. Sau nhiều năm quan sát và tư vấn, tôi nhận ra có 3 sai lầm buổi sáng mà rất nhiều người lớn tuổi đang vô tình mắc phải, khiến lợi bất thành hại. Sai lầm đầu tiên là uống nước quá nóng. Nhiều quý cô chú nghĩ nước phải thật nóng mới đã, mới làm ấm bụng và tốt cho tiêu hóa. Nhưng thực tế, niêm mạc miệng, thực quản và dạ dày của mình rất mỏng và cực kỳ nhạy cảm với nhiệt. Khi nước vượt quá ngưỡng chịu đựng, các tế bào niêm mạc sẽ bị tổn thương từng chút một, dù mắt thường không nhìn thấy. Những tổn thương li ti này lặp đi lặp lại mỗi ngày sẽ làm mất lớp nhầy bảo vệ tự nhiên, khiến dạ dày dễ viêm, dễ loét hơn. Nguy hiểm hơn, các nghiên cứu còn cho thấy việc thường xuyên tiếp xúc với nước quá nóng làm tăng nguy cơ tổn thương thực quản lâu dài. Cách an toàn nhất là chỉ nên uống nước ấm vừa miệng khoảng 35 đến 40 độ C. Cảm giác ấm dễ chịu chứ không bỏng rát. Sai lầm thứ hai là uống quá nhiều nước cùng một lúc. Có quý cô chú vừa ngủ dậy là uống liền một hơi thật đầy, 400-500ml cho đã khát, và nghĩ như vậy mới bù nước nhanh. Nhưng lúc này, dạ dày đang trống rỗng và còn trong trạng thái nghỉ. Khi bị dội một lượng nước lớn đột ngột, dạ dày sẽ căng giãn mạnh, dễ gây đầy bụng, buồn nôn, khó chịu, nhất là với người đang có bệnh bao tử. Không chỉ vậy, thận cũng bị buộc phải làm việc gấp gáp ngay từ đầu ngày. Trong một số trường hợp hiếm nhưng nguy hiểm, uống quá nhanh và quá nhiều còn có thể làm rối loạn điện giải. Tốt nhất, quý vị chỉ nên uống 200 đến 300ml nước ấm, uống chậm rãi rồi bù thêm nước bằng cách chia nhỏ trong suốt cả ngày. Sai lầm thứ ba là đựng nước ấm trong chai hoặc cốc nhựa. Vì tiện và tiết kiệm, nhiều quý cô chú tái sử dụng chai nhựa cũ để đựng nước ấm mà không hề biết rằng nhiệt độ chính là yếu tố khiến nhựa nhả hóa chất. Khi gặp nước ấm, các chất như BPA, BPS hay những dẫn xuất tương tự dễ thôi nhiễm vào nước uống. Đây là những chất có thể gây rối loạn nội tiết, ảnh hưởng đến chuyển hóa, tim mạch và cả chất lượng giấc ngủ. Chưa kể, nước còn có thể lẫn vi nhựa và mùi lạ rất khó chịu. Để an tâm hơn, quý cô chú nên dùng cốc thủy tinh hoặc bình inox chất lượng, vừa an toàn, vừa giữ nhiệt tốt mà không lo đưa hóa chất vào cơ thể. Chỉ cần tránh 3 sai lầm nhỏ này, ly nước ấm buổi sáng mới thật sự phát huy đúng vai trò của nó, nuôi dưỡng dạ dày, bảo vệ cơ thể và giúp quý cô chú khởi đầu ngày mới nhẹ nhàng, khỏe khoắn hơn. Những sai lệch tưởng chừng rất nhỏ này, nếu lặp đi lặp lại mỗi ngày, sẽ khiến dạ dày của quý cô chú yếu dần đi lúc nào không hay. Cảm giác nóng rát, đầy hơi, trào ngược cứ âm ỉ kéo dài, làm mình ăn không ngon, ngủ không yên. Nhưng quý vị đừng quá lo, bởi chỉ cần chỉnh lại đúng cách, ly nước buổi sáng hoàn toàn có thể trở thành người bạn chữa lành, giúp bao tử tự hồi phục và khỏe lên từng ngày. Ngay bây giờ, tôi sẽ chia sẻ lộ trình 4 đúng, đơn giản, dễ nhớ, ai cũng áp dụng được. Đúng thứ nhất, đúng thời điểm, chọn giờ vàng cho dạ dày nghỉ ngơi và làm sạch. Sau một đêm dài, dạ dày giống như một căn bếp còn vương lại dầu mỡ và cặn bã từ hôm trước. Thời điểm tốt nhất để uống nước là ngay sau khi thức dậy khoảng 5 đến 10 phút và trước bữa sáng chừng 20-30 phút. Lúc này bụng còn trống, nước ấm sẽ nhẹ nhàng cuốn bớt axit dư, kích thích ruột hoạt động trở lại, giúp việc đi ngoài dễ dàng hơn và giảm hẳn cảm giác nặng bụng, táo bón. Nhưng chỉ canh đúng giờ thôi chưa đủ, nếu nhiệt độ không phù hợp thì bao tử vẫn có thể phản ứng rất mạnh. Đúng thứ hai, đúng nhiệt độ, sự ấm áp vừa đủ cho niêm mạc. Dạ dày không cần nước thật nóng mà chỉ cần cảm giác ấm dịu như một cái ôm nhẹ nhàng. Nhiệt độ lý tưởng là khoảng 35 đến 40 độ C, khi đưa lên môi thấy dễ chịu, không rát. Nước lạnh dễ làm co thắt, còn nước quá nóng lại gây tổn thương niêm mạc. Nếu khó canh, quý vị chỉ cần pha 1 phần nước sôi với 2 phần nước nguội là đã có ngay ly nước ấm chuẩn, giúp dạ dày thư giãn và hấp thu tốt hơn.
Nhiệt độ đã ổn, nhưng uống bao nhiêu cho vừa cũng là điều rất quan trọng. Đúng thứ ba, đúng lượng, vừa đủ để khởi động cơ thể. Buổi sáng, dạ dày và thận mới thức dậy nên chỉ cần 200 đến 300 ml nước là đủ. Lượng này giúp kích hoạt hệ tiêu hóa mà không gây áp lực. Uống quá ít thì cơ thể chưa được đánh thức, còn uống quá nhiều cùng lúc lại làm dạ dày căng giãn, thận phải làm việc quá sức. Nếu vẫn còn khát, quý cô chú hãy để sau bữa ăn 1 đến 2 tiếng rồi uống tiếp, đừng vội vàng dồn hết vào một lần. Đúng thứ tư, đúng cách, uống chậm như đang thưởng trà. Đây là bước quan trọng nhưng lại hay bị bỏ qua nhất. Thay vì uống một hơi cho xong, quý vị nên ngồi thoải mái, uống từng ngụm nhỏ để nước thấm từ từ. Cách này giúp dạ dày thích nghi nhẹ nhàng, tránh bị sốc nhiệt hay áp lực đột ngột. Nếu muốn tăng thêm tác dụng làm ấm và dịu bao tử, quý vị có thể cho một lát gừng mỏng hoặc vài giọt mật ong. Riêng những ai có tiểu đường thì chỉ nên dùng rất ít mật ong hoặc bỏ qua cho an toàn. Chỉ cần nhớ và làm đúng 4 điều này mỗi sáng, ly nước ấm sẽ không còn là gánh nặng mà trở thành nguồn khởi đầu nhẹ nhàng, giúp dạ dày của quý cô chú khỏe hơn, êm hơn và dễ chịu hơn theo từng ngày. Rất nhiều quý cô chú than rằng tối nào cũng uống nước cho khỏe mà sau đêm cứ phải thức dậy đi tiểu hoài, ngủ không sâu được. Thật ra, vấn đề không nằm ở việc uống nước, mà nằm ở uống sai thời điểm và sai cách. Trước hết, quý cô chú cần hiểu một điều, ban đêm là lúc thận và bàng quang cũng cần được nghỉ ngơi. Nếu mình nạp quá nhiều nước sát giờ ngủ, cơ thể sẽ buộc phải đánh thức mình dậy để xả bớt, khiến giấc ngủ bị cắt vụn, tim mạch và thần kinh không được phục hồi trọn vẹn. Nguyên tắc vàng đầu tiên, dồn nước vào ban ngày, giảm dần về chiều tối. Từ sáng tới khoảng 4-5 giờ chiều, quý cô chú nên uống đủ nước, chia đều từng ngụm nhỏ. Đây là lúc cơ thể hoạt động mạnh, thận làm việc tốt, uống nước không gây áp lực lên bàng quang ban đêm. Sau 6 giờ tối, hãy bắt đầu giảm lượng nước xuống còn khoảng 30-40% so với ban ngày. Nguyên tắc thứ hai, tránh uống nhiều trong vòng 2 giờ trước khi ngủ. Nếu cảm thấy khát, quý vị chỉ nên nhấp vài ngụm nhỏ, 50 đến 100 ml nước, không nên uống đầy 1 ly. Lượng nước này đủ làm ẩm cổ họng mà không kích thích bàng quang co bóp liên tục suốt đêm. Nguyên tắc thứ ba, chọn đúng loại nước buổi tối. Buổi tối quý cô chú nên tránh cà phê, trà đặc, nước có ga hay nước quá lạnh vì chúng kích thích thận và thần kinh. Nếu cần, chỉ nên dùng nước ấm nhẹ hoặc một ít nước ấm pha vài lát gừng loãng giúp làm ấm bụng, thư giãn cơ trơn bàng quang và hỗ trợ giấc ngủ sâu hơn. Nguyên tắc thứ tư, đi tiểu chủ động trước khi lên giường. Trước khi ngủ khoảng 15-20 phút, quý cô chú nên đi tiểu một lần dù chưa buồn nhiều. Thói quen này giúp làm rỗng bàng quang, giảm hẳn khả năng phải thức dậy giữa đêm. Nhiều cô chú áp dụng đúng những nguyên tắc này, chỉ sau vài ngày đã thấy rõ, đêm ngủ sâu hơn, ít thức giấc, sáng dậy người nhẹ nhõm hơn và đầu óc tỉnh táo hơn hẳn. Uống nước đúng cách không chỉ nuôi cơ thể ban ngày, mà còn là chìa khóa để quý vị có một giấc ngủ trọn vẹn và bình an mỗi đêm. Quý cô chú thấy đó, để giữ cho cơ thể khỏe mạnh lâu dài, mình không cần chạy theo những phương pháp cầu kỳ hay tốn kém. Đôi khi, chỉ cần bắt đầu từ việc rất đơn giản như uống một ly nước ấm cho đúng cách mỗi sáng cũng đã đủ tạo ra sự khác biệt rõ ràng cho dạ dày và sức khỏe tổng thể. Chính những thói quen nhỏ, đều đặn từng ngày như vậy mới là gốc rễ giúp cơ thể mình bền bỉ theo năm tháng. Nếu quý cô chú cảm nhận được những chia sẻ hôm nay thực sự có ích cho cái bao tử của mình, quý vị nhớ nhấn thích và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng tôi trong những nội dung chăm sóc dạ dày và sức khỏe tự nhiên sắp tới. Quý vị cũng có thể chia sẻ video này cho người thân, bạn bè để mọi người cùng nhau hiểu và bảo vệ sức khỏe đúng cách hơn. Ngay bây giờ, quý cô chú hãy để lại bình luận bên dưới, dù là câu hỏi, cảm nhận hay kết quả sau khi áp dụng cách uống nước mới. Tôi rất mong được lắng nghe và hỗ trợ quý vị trên hành trình chăm sóc sức khỏe mỗi ngày. Xin chân thành cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian quý báu theo dõi và tin tưởng. Sức khỏe của mình cũng giống như xây một mái nhà vững chắc vậy.
không phải dựng lên trong một ngày, mà được bồi đắp từng chút một từ những viên gạch nhỏ bé như một ly nước ấm đúng chuẩn mỗi sáng.